Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng từ trần lúc 13 giờ 38 phút ngày 19 tháng 7 do tuổi cao bệnh nặng, hưởng thọ 80 tuổi. Lễ viếng Tổng Bí thư được tổ chức đồng thời tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, quê nhà xã Đông Hội, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội và hội trường Thống Nhất ở thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ 7 giờ đến 22 giờ ngày 25 tháng 7 và từ 7 giờ đến 13 giờ ngày 26 tháng 7. Lễ truy điệu được tổ chức lúc 13 giờ ngày 26 tháng 7, lễ an táng vào hồi 15 giờ cùng ngày tại Nghĩa Trang Mai Dịch, Hà Nội. Người dân trên cả nước tưởng nhớ đến Tổng Bí thư, nhiều người ở xa các điểm viếng cũng cố gắng đến tận nơi để được thắp nén hương thơm, kính viếng hương hồn Tổng Bí thư. Đồng thời, người dân cũng có rất nhiều cách khác nhau để tưởng nhớ. Bác Vũ Văn Sỉnh, quê ở xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, cũng đã viết những dòng thơ đầy xúc cảm để kính viếng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và gửi cho Đài Phát thanh Truyền hình Hưng Yên. Bài thơ như sau. Tôi xin đọc bài thơ với tiêu đề: Vô cùng thương tiếc đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13. Việt Nam, đất nước, con người, mỗi thời đều có những người vĩ nhân. Bác Trọng, trong lòng đảng dân, trái tim cộng sản, muôn phần thanh cao. Thế kỷ 21 bước vào, bác qua cương vị đảng giao nặng nề. Thành thị, miền núi, thôn quê, bác như ruột thịt khi về thăm dân. Chọn đời liêm chính kiệm cần, phòng chống tham nhũng đảng dân ghi lòng. Ngoại giao cây tre góp công, thế giới nể phục tấm lòng Việt Nam. Lời nói đi đôi với làm, nghĩa tình lý trí dọc ngang vẹn tròn. Đời tư mẫu mực, vợ đến con, ăn mặc, nhà cửa vẫn còn như dân. Thầy cô về thăm ân cần, vẫn thường họp lớp những lần hè qua. Hôm nay bác đã đi xa, ngày làm việc cuối vẫn là đảng dân. Kính yêu, thương tiếc muôn phần, học theo gương bác, đảng dân theo người. Bác đi gặp cụ Hồ rồi, là người cộng sản chọn đời vì dân. Đại hội 14 đến gần, đảng theo gương bác ân cần chăm lo. Đảng dân thương tiếc vô bờ, tin theo vững bước dưới cờ đảng ta. Theo quy luật bác đi xa, nhớ ơn học tập dân ta truyền đời. Những ngày tang lễ của người, vần thơ kính viếng như lời tri ân. Toàn đảng, toàn dân, toàn quân, nguyện sống học tập theo ân đức người. Nước mưa, nước mắt khóc người, lòng dân quyện với đất trời hữu duyên. Bác ơi, bác mãi ngủ yên, Việt Nam theo đảng vững trên tuyến đầu. 27 tháng 7 mưa ngâu, thương binh liệt sĩ dài lâu với đời. 26 quốc tang với người, cụ Hồ tháng 9 bác thời tháng ngâu. Vĩ nhân tạo hóa gặp nhau, cụ Hồ tướng giáp bác sau. Hòa cùng Việt Nam dân tộc anh hùng, đời đời nối tiếp. Vua Hùng vẻ vang. Tác giả Vũ Văn Sỉnh, xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên. Xin kính viếng